Ok, xin chào các bạn. Thì tuần rồi các bạn trade vàng có lãi chứ nhỉ? Vàng đã đang đến vùng giá rất là nguy hiểm cho cả buy và sell. Nếu các bạn có dự định mua bán vàng trong tuần này, hãy xem hết video này. Mình sẽ chỉ ra những vùng giá mua bán cực kỳ là an toàn, rủi ro thấp cho các bạn. Nhớ xem hết video này nha. Và mình là Bull Trader, người đã bị ăn nhiều cú đạp của vàng nhưng vẫn ngoi lên được. Ok, bây giờ là khung tuần. Thì khung tuần cho các bạn thấy điều gì? Khung tuần ở cái nến xanh tăng gần nhất, nó vẫn chưa bị đóng xuống, nó đang sideways ở trong đây. Và sau khi nó bị đạp xuống một cái nến cực kỳ mạnh thì tuần rồi nó lại tăng lên và đóng lên trên cái nến đạp xuống. Điều này chứng tỏ là vàng nó vẫn đang là xu hướng tăng rất là mạnh. Rồi vào khung ngày ta thấy điều gì? Đây là vùng FVG tăng. FVG tăng này là nó đã bị ăn này nè, và nó đã tiếp tục tăng lên với một cái cây nến ngày cuối cùng thứ sáu tăng lên rất là mạnh, đóng trên cái cây nến giảm trước đó, thể hiện là xu hướng nó vẫn đang tăng đi lên. Thì tiếp tục vào khung 4 giờ. Khung 4 giờ cho ta thấy này, xu hướng tăng nó đi lên nè. Đây, đỉnh, đáy, đỉnh, đáy, đỉnh, và nó đã xuống lấy thanh khoản ở đây, tiếp tục tăng lên. Tăng lên tới vùng 3366. Thì tuần trước nó đắp nến ở đây thì nó đang chạm cái trendline giảm nè, đang chạm cái trendline giảm. Ở đây nó đang tăng lên thì có trendline tăng. Vậy thì mình sẽ mua bán ở đâu và vàng nó sẽ đi như thế nào? Hiện tại á, ở đây nè, cái đỉnh này nè, nó thiếu một nhịp, nó không về. Nó thiếu một nhịp, nó không về, nó chỉ lấy thanh khoản, nó tạo ra một cái đỉnh đáy nhỏ ở đây rồi nó lấy thanh khoản, nó đi lên tiếp. Thì nếu á, mà nó giữ vững được cái xu hướng tăng của nó, mà những khung lớn cho mình thấy là nó vẫn tiếp tục tăng á. Giờ các bạn thấy nè, giờ khung H1 đi, H1 thì mình để ý cái điểm gần nhất của nó nè, đây là cái đỉnh gần nhất và đây là cái đáy. Thì mình đo Fibo lên nè, đây, đó là cái vùng 3312 tới 3322 là cái vùng mình có thể canh mua. Đó là cái vùng an toàn, giảm bớt rủi ro thì mình canh mua. Là khi nó về đây nè, giá từ đây mà nó giảm á, nó giảm, nó về đây thì nó có cái trendline tăng này, nó chạm trendline tăng rồi nó về vùng giá Fibo có thể mua được, và nó bật tăng lên thì ở đây nó cũng có lấy thanh khoản của cái này, cái đáy này. Và nếu mà nó test về được cái đỉnh giảm này á, nó tăng á, đây thì quá đẹp. Đây thì cái vùng giá 3316, cái vùng quanh đây mua lên là ok. Thì mua lên thì chờ cái con sóng giảm này á, cái con sóng giảm nhỏ này á, nó bị gãy đã thì lúc đó mua lên thì an toàn. Rồi đến khi mà mua lên mà tới cái trendline này nè, tới cái trendline giảm ở đây nè, mà nó break qua cái trendline giảm này nè, nó có một cái nến trên rất mạnh đó, thì lúc đó là tiếp tục nó sẽ tăng tiếp tới những cái vùng này nè để lấy thanh khoản, vùng 3438 để lấy thanh khoản, rồi những cái vùng này nó sẽ tiếp tục tăng lên đây để lấy thanh khoản đó. Đây, những vùng này nó tăng lên để nó lấy thanh khoản, những vùng này đó là cái khả năng mà vàng tăng lên, và vùng mình mua ở 3316, cái vùng giá đó là an toàn để mua lên. Còn á mà nó về á, thì vàng nó có nhiều hướng đi, thì bây giờ nó có thể về đây, về vùng này nè, nó lắp cái đỉnh này nè, cái đỉnh thiếu này nè đó, xong rồi là nó gãy. Nếu mà nhiều trường hợp là nó gãy cái đỉnh này, nhưng mà nó gãy nhưng mà vẫn chưa thể bán được. Muốn bán được là phải chờ cái này nè, cái này tăng lên gãy á, thì bán, hoặc á là nó về đây á, nó phải tạo thêm một cái sóng giảm nữa, là thành một cái con sóng giảm ở đây nè, thì lúc đó nó tăng lên á, thì mới canh bán xuống được. Tại vì khung ngày hiện tại á, khung tuần, khung ngày nó đang cho mình thấy là cái xu hướng nó vẫn là tăng, thì mình chỉ kiếm định buy thôi đó. Thì mình kiếm buy khi mà nó tới vùng 3316 là một nè, còn không thì nó về nó lấy thanh khoản
của cái vùng này thì nó vẫn là đang là tăng, thì cái này nó vẫn là đang là sóng tăng nè. Đây đây, nó vẫn đang là sóng tăng đỉnh đấy, thì nó về nó vẫn có thể lấy thanh khoản của cái đáy gần nhất này để nó lắp luôn cái đỉnh thiếu này và nó tăng lên vẫn là rất bình thường. Và lúc đó là nhiều người là bị gạt, bị lừa là bắt đầu khúc này sell thì bị đâm lên là chết hết. Đó là trường hợp, nó là những cái trường hợp mà mua vàng an toàn. Là trường hợp canh là 3316 mua là an toàn, mua khi mà cái con sóng giảm nhỏ này nó phải gãy thì lúc đó là ok. Còn cái con sóng giảm này nó vẫn tiếp tục giảm thì nó về đây, nó về 3232, nó lấy thanh khoản của cái đáy gần nhất này, lúc này nó tiếp tục tăng lên, nó tăng lên thì con follow theo con sóng tăng này, mà khi nào con sóng tăng này gãy thì lúc đó là giảm, mà giảm đến lúc mà nó gãy luôn cái vùng mà cái đáy nó tạo gần nhất này nè, 3232 này thì lúc đó lại kìm để bán xuống, kìm đường để bán xuống. Còn hiện tại thì phải cứ kìm đường nó mua lên, khung lớn nó thể hiện mua thì mình cứ kìm đường mình mua lên. Cái vùng giá là 3316 là canh mua lên là ok nhất, mua lên đến cái trên lai giảm này nè, vùng trên lai giảm 3366 thì phải canh nó rất mạnh thì mình tiếp tục giữ cái con số buy này tới 3438 để nó lấy thanh khoản này nè, lấy tới đây nó rụng hay chưa, hoặc là nó lấy tới đây rồi nó tiếp tục tăng lên lấy thanh khoản 3501 tạo đỉnh mới. Đó là cái kịch bản của vàng mà mình có thể canh mua cái vùng giảm thiểu rủi ro nhất trong tuần này. Rồi thì hôm nay mình sẽ nói thêm xem chart cổ Bitcoin đang hot. Thì Bitcoin bữa giờ đang rất là hot vì nó đã phá đỉnh. Vậy thì Bitcoin bây giờ đã giảm hay là tăng? Thì các bạn thấy này, cái đỉnh này, cái đỉnh cao nhất của nó ở 109.600 là nó mới vừa bị phá. Thì cái cây break đỉnh là cái cây này nè, cây nến xanh này nè, cây break đỉnh là cái cây nến xanh này nè, nó có cái nỗ lực break của nó nè rất là lớn ở đây nè. Đó thì cái cây này nến này cái cây nến này nó chưa có bị đóng xuống thì nó vẫn là tăng nha, nó vẫn là tăng nha, nó vẫn chưa bị đóng xuống thì nó vẫn có thể đi tiếp tục, tại vì cái đội buy lên nó đang giữ cái vị thế ở cái cây nến này nè, thì nó vẫn sẽ tiếp tục tăng lên, nó tiếp tục tăng lên chứ nó chưa có hề giảm. Trừ khi để coi những ngày tiếp theo cái cây nến này nè ở cái vùng 100.000 106.100 nó bị đóng xuống thì lúc đó là nó sẽ từ đây mà nó đóng xuống này nè. Đó thì lúc đó nó trồi lên thì nó sẽ giảm ngắn hạn xuống, xong rồi muốn mua thì phải chờ đợi cái con sóng giảm ngắn hạn đó nó bị gãy lúc đó mới tính tới đường mua. Còn hiện tại thì nó đang vẫn giữ cái nhịp tăng của nó vì cái vách này nó vẫn còn, nó chưa có chết. Rồi ok. Đó đây sóng tăng này, tăng không 4 giờ là nó vẫn đang tăng thôi. Đó đây nó về cái vùng tiếp tục mua lên thì nó sẽ dùng nó ở cái vùng này đỉnh cũ nè, khung 4 giờ đó, đỉnh cũ này nó chạm hết rồi nè. Thì coi xem ở đây coi là thì cái vùng này nè 109.000 110 đi này, vùng 110.000 này nè, mà nó vượt qua được cái vùng 110.000 này nè thì nó tiếp tục tăng thôi, tiếp tục nó tăng lên, nó phá đỉnh này, tăng lên nó phá cái đỉnh mới nhất nó tạo nè. Đó thì tiếp tục tăng. Đó là cái vùng đó là bức Bitcoin hiện tại mà mình thấy thì nó vẫn là đang tăng nha, trừ khi nào nó đóng xuống cái vùng giá là 106 nè thì lúc đó nó sẽ giảm, nó giảm trong ngắn hạn hay dài hạn thì tùy theo cái con sóng giảm nó có gãy để tăng hay không, rồi nó follow theo con sóng giảm nó giảm luôn. Đó là cái đó là mình quan sát theo giá nó cho mình như thế nào. Hiện tại thì nó vẫn đang tăng như mình phân tích đó. Đó các bạn hiểu ha. Và đây là quan điểm cá nhân, không phải là lời khuyên đầu tư, nên các bạn phải chịu trách nhiệm với những cái quyết định của các bạn. Cảm ơn các bạn.